Đây là khi không có filter. Và bùm chiu. Đây là khi có. Thử lại khi không có. Chiu. Và đến khi lại có. Chiu. Xin chào các bạn, mình là Sơn Nguyễn và trên tay mình hiện tại đang là chiếc ND Filter của Polar Pro, phiên bản đặc biệt của Peter McKinnon. Và mình đã phải chờ 2 tháng để order em nó từ Mỹ về Việt Nam. Và nó có điều gì đặc biệt và tại sao các bạn lại cần nó ở trong việc quay phim hay là chụp ảnh? Các bạn hãy cùng xem clip này để hiểu rõ hơn nhé. Điểm đặc biệt lớn nhất của chiếc ND Filter này đó là nó có thể thay đổi độ sáng tối. Đúng vậy, các bạn không nghe nhầm đâu. Chiếc filter này có thể thay đổi từ 2 cho đến 5 stop. Ngoài ra nó còn là một phụ kiện rất đẹp với vòng thông tin được sơn màu vàng đồng, có chốt tiện dụng để bạn không xoay quá giới hạn giữa 2 và 5 stop gây nhầm lẫn. Chiếc ND Filter này có giá 250 đô ở bên thị trường Mỹ và mình đã phải nhờ người cầm xách tay em nó về Việt Nam với một mức giá không hề rẻ cho lắm. Đi kèm chiếc filter này là một cái hộp đựng filter cực kỳ đẹp, cực kỳ đầm với họa tiết phai xước. Và trên đấy có hiển thị đầy đủ thông tin của filter. Đây hiện tại phiên bản mình đang có là 82mm và từ 2 cho đến 5 stop. Ngoài ra đi kèm chiếc filter này thì nhà sản xuất cho chúng ta thêm một cái cáp cực kỳ đẹp, cũng là cáp phi 82mm. Và đây là một chiếc cáp cao su sẽ giúp cho các bạn bảo vệ lens tốt hơn và rất là tiện lợi khi tháo ra lắp vào, không giống như những cái chiếc cáp mặc định của lens. Ngoài ra chiếc kính này còn có công dụng chống xước cực kỳ tốt và mình đã thấy một số YouTuber khác đã thực hiện bài test với chiếc filter này. Nhưng mà có lẽ là mình sẽ không thực hiện bài test đó ở trong clip này đâu, tại vì mình đã chờ rất là lâu để được trên tay em nó rồi. ND Filter thì các bạn rất là quen thuộc rồi, thường được sử dụng rộng rãi ở trong vấn đề nhiếp ảnh, dùng để các bạn có những cái bức hình phơi sáng giúp cho vệt mây hay là vệt nước được mịn hơn, hay là những cái ánh đèn vào trong ảnh sẽ được nổi bật hơn. Nhưng mà đấy là ở trong nhiếp ảnh, còn trong vấn đề quay phim thì sao? Trong quay phim thì các bạn luôn biết rằng có một cái công thức rất là quen thuộc, đó là các bạn luôn phải giữ chỉ số shutter speed gấp đôi với chỉ số frame rate để các bạn có thể tạo ra một cái motion blur, nó giúp cho mọi thứ trở nên cinematic hơn rất là nhiều. Nếu mà các bạn để shutter speed quá cao thì những cái chuyển động của bạn, những cái motion của bạn thì nó sẽ rất là cứng và thô. Và nếu như các bạn để ở mức shutter speed hợp lý thì những cái chuyển động của bạn sẽ được mượt mà hơn. Và việc duy trì cái shutter speed đấy nó cũng sẽ liên quan đến rất là nhiều về việc mở khẩu. Và không những thế, vào trong những cái ngày nắng gắt, các bạn muốn mở khẩu thật là lớn để các bạn có thể tạo ra một cái depth of field thật là sâu, thật là đẹp, mịn với những cái bức hình background blur hay là bokeh, thì chiếc filter này sẽ giúp các bạn giải quyết vấn đề đó. Và sau đây sẽ là một đoạn clip ngắn mình quay trong lúc đi công viên. Các bạn hãy cùng xem và cảm nhận nhé.
Sau khi xem clip thì các bạn cảm thấy như thế nào? Cá nhân mình thì mình hài lòng 100% về em nó. Nhưng không phải là chiếc filter này không có điểm trừ đâu nhá. Điểm trừ lớn nhất và cũng là điểm mà mình rất là tiếc khi mình nhận được chiếc filter này, đó là họ chỉ làm từ 2 cho đến 5 stop thôi. Và nếu như mà họ có thể làm từ 0 đến 5 stop thì rất là tuyệt vời. Tại vì mình sẽ thay em nó với những chiếc filter khác. Ví dụ như ở đây mình đang có chiếc filter của BW. Đây là chiếc filter UV. Và đây là một thứ không thể thiếu được khi mà các bạn sử dụng chụp ảnh, hoặc là các bạn sử dụng những cái chiếc lens mà rất là đắt tiền. Ví dụ như mình hiện tại mình đang dùng chiếc 24-70 của G Master f2.8. Và nếu như không có chiếc filter này thì mình rất là sợ khi đem chiếc lens của mình ra ngoài với cái môi trường kia. Và nếu chỉ cần một vết xước thôi mình sẽ ân hận rất là nhiều. Một vài lời khuyên cho các bạn có ý định mua filter, đó là các bạn nên mua những chiếc filter có phi 82mm. Lý do vì sao các bạn lại cần phải mua những chiếc filter có phi 82mm? Đó là khi mà các bạn sử dụng rất là nhiều lens và các bạn cần phải có filter dành cho mỗi lens. Và mỗi lens đó thì lại cần những cái chiếc filter có những cái chỉ số phi khác nhau. Thì nếu như các bạn vào mua một chiếc filter có phi 82mm và sau đó các bạn mua thêm những cái vòng ring up cái size của filter lên ấy, thì các bạn sẽ tiết kiệm được một số tiền khá là lớn. Và ví dụ như ở đây mình đang có hai chiếc filter này. Vì giá của những chiếc filter này không hề rẻ. Và nếu như với mỗi lens các bạn lại mua những cái chiếc filter riêng thì nó sẽ rất là đắt. Và số tiền đấy thì các bạn có thể dùng để mua những cái chiếc vòng upsize tiện hơn rất là nhiều và sẽ tiết kiệm chi phí cho các bạn rất là nhiều. Đây là clip chia sẻ nhanh về chiếc ND Filter của Polar Pro. Và nếu các bạn thích hãy like, share, subscribe để mình có thêm động lực làm thêm những cái clip khác. Và sắp tới sẽ có thêm rất là nhiều những clip tutorial, những clip hướng dẫn về quay phim chụp ảnh. Mong là các bạn sẽ ủng hộ mình. Mình cảm ơn. Mình là Sư Nguyễn.